be with all of you. Trong quá trình vừa rồi thì tôi cũng có cuộc viếng thăm tất cả quốc gia khác nhau để có thể được chia sẻ với tất cả các thị trường của mình. Yeah, I'd like to give a round of applause to the leaders that actually make this event possible. Và tôi cũng có cơ hội để nói chuyện cũng như là gặp gỡ với tất cả các leader cũng có chia sẻ với tôi và tôi rất là vinh dự được có ở đây là được chứng kiến tất cả quý vị leader có mặt trong hội trường ngày hôm nay ạ. Hãy dành cho tay các bạn. Okay, so I would like to start by telling everyone what we are doing now and how where we are going. Okay, so let me share screen. Và bây giờ thì tôi sẽ xin được chia. Can everybody hear me? Chưa xoay. Có biết không? Can see? Oh. Is everybody able to see the slide just now? Hello? Okay, go ahead, Ronald. Okay, so can everybody hear me? Nói lại đi, anh bảo anh hôm rồi nói lại. À, bảo anh ở đây nói lại. Anh Minh ơi. Yeah, so okay, can I start? Okay, so first I would like to talk a little bit about the prepaid card. Đầu tiên thì tôi xin chia sẻ với tất cả quý vị về cái sản phẩm của công ty chúng tôi có liên quan đến. So one of the things that we are doing in order to solve the conversion problem and to make ourselves to become more legal, we need to remove the conversion feature from our wallet. Hello? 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 Đẩy cái đường ao tiến to lên nữa. Ao ốc Yeah.
one of the ways to make the Cloud 2.0 to become legal in all 150 countries is to first to remove the conversion issue that we have in the wallet itself. So we have actually launched the Cloud Prepaid service to address this issue. Có thể là giúp cho công ty chúng tôi hoàn toàn có thể là vận hành một cách hợp pháp trên 150 quốc gia. Thì trong cái quá trình mà tôi cũng có chuẩn bị một số thủ tục để hợp pháp thì chúng tôi hiện tại đang xóa các đặt những cái chuyển đổi trong cái cloud thì đang có using CTOs that you are able to purchase or to get from the OTC, you are able to top up the prepaid card in order to be able to use it anywhere in the world. Ta có cơ hội là sử dụng đồng tiền CTO này, chúng ta hoàn toàn có thể là chuyển tiền ở trong cái thẻ thanh toán đã trả trước, thì chúng ta vẫn có thể là đi thanh toán ở bất kỳ nơi nào, và chúng ta hoàn toàn phải trao đổi với đồng tiền CTO ở trên sàn OTC. The card itself is usable in many areas. For example, in convenience stores, to take train, to book online tickets, and many more. Sau 2.0 của chúng tôi còn có những tính năng rất là hiện đại, như là quý vị hoàn toàn có thể là kiểm tra trong cái mục tài khoản của mình ở cái phần đổi đăng ký mua voucher hay mua một cái tấm vé ở trên trong cái ứng dụng cloud. Based on your current level, you are able to unlock the card's limit, usable limit. Hiện tại chúng ta đang ở đâu thì chúng ta hoàn toàn có thể là ở cái mức độ là cái giới hạn về tức là rút tiền cũng như là thanh toán hàng mỗi ngày bằng cái đồng tiền CTO này. Yes, as you can see from the slide, okay, you have C0, C1, C2, C3, C4, and C5, and these are the limits of the card. Quý vị có thể thấy là từ cấp bậc từ C1 đến C5 thì mỗi một cấp bậc của họ có những cái giới hạn nhất định về cái mặt sở hữu và sử dụng cái đồng tiền trong lúc để thanh toán, như là về rút tiền. The card itself, we have already got a new supplier to actually supply us the card. So for any members who have already gotten the card itself, please wait. And for members who have not applied for the card, can apply now. Về quy đổi điểm nhé, thì chúng ta có thể là quy đổi sau này chúng ta sử dụng cái tấm ưu đãi để có thể là đi sử dụng tất cả các dịch vụ liên quan đến cả về du lịch. The cards will be distributed to your respective leaders to pass on to you. Thẻ sẽ được đưa cho lãnh đạo để phát cho các thành viên khác nhau. The cards will be passed on to your respective leaders to be passed on to you. The next feature that we have is actually on cloud travel. I believe that many members have already booked hotels through cloud travel, right? Về du lịch, về ảnh du lịch thì tôi tin chắc là tất cả thành viên của cloud chúng ta đã được trải nghiệm sử dụng ứng dụng là đặt phòng khách sạn rồi, đúng không ạ? Yes. Yes, we are adding the airlines soon, hopefully before the end of this year. Tới thì chúng tôi cũng sẽ cho ra mắt về cái tính năng là book vé máy bay, có thể là từ giờ cho đến cuối năm nay. At the moment itself, we're working with the budget airlines like AirAsia, Malindo, and the rest. Hãng bay là AirAsia, Malindo.
and the rest of the airlines. Và còn rất nhiều các hãng hàng không khác nữa và chúng tôi đang có trong quá trình là tiến hành các thủ tục khác. So that you can actually use your CTOs to actually book flight tickets and also book hotels. Và chúng ta hoàn toàn thể dùng đồng tiền CTO để có thể đăng ký vé máy bay cũng như là đặt phòng khách sạn. When you are actually traveling, you need data. Và khi chúng ta thấy là chúng ta có thể dùng chính cái điểm ở trong cái tài khoản của chúng ta và đăng ký và đổi tiền được. We have actually created Cloud SIM to actually to provide data for all our members. Chúng tôi có một sản phẩm khá là hiện đại, đó là mang tên là Cloud SIM, và thành viên hoàn toàn có thể sử dụng cái Cloud SIM để sử dụng cái dữ liệu và được trải nghiệm những cái tính năng mới nhất. There are 4 types of Cloud SIM cards. Có cái 4 cái gói chính của cái thẻ Cloud SIM. The global card, which supports up to 58 countries. Và một cái thẻ SIM là sử dụng trên toàn cầu và có thể sử dụng lên tới khoảng 40 quốc gia. This is the most comprehensive card in the world now. No other cards have 58 countries. Và hiện tại là cái loại Cloud SIM này chúng ta thấy là nó đang là một trong những cái loại Cloud SIM mà được sử dụng nhất ở trên toàn, tức là khoảng 58 quốc gia. With this one card itself, you can travel from Vietnam directly to Europe, and you can just use it. Và chẳng hạn như chúng ta đang ở Việt Nam, chúng ta đi du lịch đến bất kỳ quốc gia nào, đúng không? Chúng ta hoàn toàn phải sử dụng cái thẻ SIM trên toàn cầu này. Anywhere in Europe. Bất kỳ nơi nào trên thế giới chúng ta phải sử dụng chính cái thẻ SIM vào. And from Europe, if you travel to the US or Canada, you can also still use this card. Và những người ở bên châu Âu họ đi sang bên Mỹ chẳng hạn, họ vẫn có thể sử dụng chính cái thẻ SIM này. Because this card itself has so many countries, so that the price itself is also a bit more expensive. Bởi vì là cái thẻ SIM có thể được ứng dụng và sử dụng trên rất nhiều quốc gia trên thế giới, cho nên là khi mà đi kèm theo cái mức giá hơi cao hơn một chút ạ. But there's no competition for this card because no other provider provides this kind of global coverage. Tuy nhiên trên thực tế thì với đơn vị phát hành cái thẻ SIM này của chúng tôi thì không có cái đơn vị nào có thể cạnh tranh được, bởi vì chúng tôi có cái công nghệ cũng như là được đối tác phát triển độc quyền. Because we know that the cards itself, data itself must be competitive and affordable, we have actually created 3 other versions of the Cloud SIM. The first is China cards. Cho nên là chúng tôi biết là có thể là trên thị trường bây giờ thì có nhiều các đơn vị rất là cạnh tranh về lĩnh vực là phát hành dữ liệu thẻ SIM, và cho nên là chúng tôi có những cái kế hoạch và chiến lược để phát hành là riêng biệt ra SIM của Trung Quốc, tức là riêng một cái loại SIM khác. This China card will work in China, Hong Kong, Macau, and Taiwan. Và những cái thẻ SIM là chỉ dành cho các quốc gia như là Trung Quốc, Đài Loan, Macau, Hồng Kông. And the price itself is very competitive, and it's it is not expensive. Và cái chi phí đưa một cái thẻ SIM này không tức là cũng hơi cao và cũng khá là cạnh tranh ở trên thị trường. We have another card which is called the Asia card. Và chúng tôi có một cái thẻ SIM riêng dành cho thị trường châu Á. Asia card itself will support 21 countries. Và trong cái thẻ SIM ở châu Á này chúng tôi tức là hỗ trợ trên khoảng 21 quốc gia trong vùng châu Á. Which will cover Vietnam, Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, India, and many Asian countries. Và rất nhiều quốc gia như Việt Nam, Thái Lan, đúng không ạ?
rồi là Campuchia, Nhật Bản và Hàn Quốc. No other cards in the same competitive space have the kind of coverage that we are providing with our Asia SIM. Tuy nhiên là sẽ không có bất kỳ cái đơn vị nào phát hành thẻ SIM nó có thể cạnh tranh được với cái thẻ SIM của chúng tôi. We are trying to make the price very competitive as well for the Asia cards. Như là chúng tôi cũng đang cố gắng để làm sao cái mức giá của cái thẻ SIM của thị trường châu Á có một cái mức giá rất là cạnh tranh, và tôi là không có một cái đơn vị nào có thể là cạnh tranh được cái mức giá của tôi. And the next and finally we have the ASEAN SIM. The ASEAN SIM itself covers Thailand, Malaysia, Singapore, and Indonesia. Và một cái thẻ SIM khác nữa thì dành riêng về cho những cái quốc gia ở châu Á như là về Thái Lan, Indonesia và Đông Nam Á. By far, this is the cheapest SIM card that we are providing to cover these 4 countries. They are even cheaper than any ready available competitors. Và những cái thẻ SIM này chúng tôi cũng đang có những cái kế hoạch là chúng tôi sẽ hướng tới là cũng được phù hợp trên thị trường và với cái mức giá khá là cạnh tranh và the price can be as low as 12 to 13 CTOs. Khoảng là ít nhất là khoảng từ 12 CTO là có thể mua được dữ liệu của thẻ trong năm nay. But all of this would not make any sense if, okay, you are not able to top up these particular cards. So we have actually created Jarvis 2. Và cái điều này thì cũng cơ bản chúng ta thấy là nếu mà chỉ có thẻ SIM không thì không có cái đột phá nào dành cho cloud. Vậy thì ngoài ra thì chúng tôi có đưa vào một công nghệ, một cái dự án khác nữa gọi là Jarvis 2.0. Let me tell you a bit about Jarvis 2. Vậy thì tôi xin chia sẻ một chút tổng quan về cái công nghệ về dự án Jarvis 2.0 này. Jarvis is well received by everyone. Tức là Jarvis đây là tôi thấy là khá là quen thuộc với tất cả mọi người rồi. But we have one problem. From the original business model, we need to slowly move into a more legal direction because we are moving too fast. Có thể là lúc ban đầu thì cái sự phát triển nó hơi chậm một chút, và có trong quá trình xây dựng những cái phát triển của mình có một số các vấn đề. Tuy nhiên thì để làm sao để cho những cái dự án của tôi phát triển một cách hợp pháp hóa thì chúng tôi cũng cần cái thời gian để có thể xử lý những cái về mặt pháp lý về một vấn đề mắc trong lòng công nghệ. We have landed into too many countries. And we have landed in too quickly in such a short period of time. So under the guidance and advice from our lawyers, we now will have to make ourselves more legalized in order to stay active. Ok, thì tại vì chúng ta đã phát triển quá nhanh thì có nhiều quốc gia tiền điện tử số không có hợp pháp hóa thì mình phải sử dụng Jarvis 2.0 và sử dụng cách cung cấp dữ liệu cho thành viên. Thì cái này thì có thể dùng với các luật sư của chúng tôi đã sử dụng cái cách này để mà cho tất cả hội viên có thể hợp pháp hóa và kiếm tiền trên Jarvis 2.0. The good thing is we found a new model. Cái tin tốt là mình đã kiếm được cái model mới này. This new model will make us legal to be able to operate in all 150 countries that we are in. Cái cách cái toán này, cái model này đã cho phép chúng tôi hợp pháp hóa trên
toàn thế giới 156 quốc gia. And the model, Yes. and the model is actually Jarvis 2.0. Thì model này mình gọi là Jarvis 2.0. I cannot share a lot of information today is because I still need to talk to the lawyers tomorrow before I can know what type of information I can release. But I can tell a little bit about Jarvis 2.0. Tôi chưa có thể chia sẻ hết tất cả chi tiết cho anh chị em, tại vì ngày mai, ngày 28 tháng 11 thì tôi sẽ họp mặt với luật sư. Cái gì mình có thể làm và cái gì không thể làm thì sẽ có hết tất cả chi tiết sau ngày đó. The first thing, it is nearly the same with Jarvis 1. Chủ yếu là cũng giống như Jarvis 1.0 như mình biết. You will still get back the same kind of returns. Mình vẫn nhận lại như hồi xưa vậy. The difference is now we classify customers, members, and partners differently. Bây giờ thì mình sẽ có 3 loại hội viên và người sử dụng, là người chỉ sử dụng sim card và người làm hệ thống, là người phát triển cho thị trường. If you are a customer, you do not have a affiliate program. Nếu mà anh chị chỉ là khách hàng thì không có thể chia sẻ và được commission. If you are a member, you have an affiliate program. Nếu bạn đã đăng ký trở thành hội viên làm hệ thống thì có thể chia sẻ và kiếm được nhiều tiền commission hơn. If you are a partner, you have the affiliate program plus a merchant program. Nếu mà mình là partner với công ty thì mình có cả hai, vừa sử dụng sản phẩm và vừa có thể chia sẻ cho tất cả bạn bè của mình. Jarvis 2.0 will give you back in data. Chủ yếu Jarvis 2.0 là không phát CPO mà phát ra dữ liệu data. This data, you are able to use it for cloud sync. Đương nhiên, trước tiên là data này mình có thể sử dụng cho bản thân mình trên cái thẻ SIM. You are able to sell this data in the OTC. Nếu mà mình không xài hết thì mình có thể bán data còn lưu trên OTC. Then you can use whatever you sell in the OTC itself. You can sell data for CTO or other things or other currencies. Okay, and this will give you the yield or the return that is the same with Jarvis. Vì mình có thể đổi data này trở thành CDO hoặc là những đồng coin như Bitcoin và ETH thì coi như mình không chỉ là kiếm data để sử dụng mà đã kiếm được tiền. The only difference is this is completely legal. Cái quan trọng nhất là cách làm như vậy là có thể hợp pháp hóa hoàn toàn. Partners are able to open up a shop to promote Jarvis 2.0 or cloud SIM. Những người với một partner thì có thể mở những tiệm bán thẻ SIM và bán data. So you do not need to worry about not being legal anymore. Thì chúng ta không còn phải lo sợ là cloud không hợp pháp tại quốc gia nào hết. Let's talk a little bit more about how are we getting to go into Jarvis 2.0.
Tiếp theo thì sẽ chia sẻ về làm sao mình tiếp tục với Jarvis 2.0. Under the advisement from the lawyers itself, theo cái sự tư vấn từ luật sư thì sẽ làm như thế này. to be legal in 150 countries, we need to do two things. Để mà hợp pháp hóa trên 156 quốc gia thì mình phải làm hai điều. One, remove the conversion function from the wallet and enable this function in an licensed OTC. Đầu tiên là mình phải bỏ đi cái cách convert CDO thành tất cả những cái đồng coin khác trong cái hệ thống, và mình phải sang convert tại OTC. The OTC that we have is Caesar licensed. Tại vì OTC Bitcoin có giấy phép Caesar. The second thing that we need to do is to push the redemption services rendered by to enable the redemption services by third-party services or partners. Với lại cho dù là mình convert hay là thay đổi CDO với những cái dịch vụ khác thì cũng phải So, for example, like CTOs, you can change for the Grab Pay. CTO, you can change for Starbucks. Ronald, give me 1 second. Yeah. Hello, Hello. Okay, go ahead, Ronald. Okay. Yeah. The redemption services rendered by external service providers. So, for example, now you can use CTOs to redeem for Grab cash vouchers or Starbucks cash vouchers, 7-Eleven cash vouchers, and many more. Ok, thì bởi vì mình có thể sử dụng những data đổi qua CDO rồi dùng CDO trong hệ sinh thái của chúng ta và thay đổi những cái service như là book khách sạn và book vé máy bay và mua voucher của Grab. Our target is before the end of the year, we need to cover 21 countries with over 10,000 brands. Cái mục tiêu của chúng ta sau khi cuối năm này thì có thể sử dụng trên 21 quốc gia phát triển vào sim và có thể sử dụng Jarvis 2.0 để cho cung cấp data cho thành viên của chúng ta. So now we know that number one is we cannot convert in the wallet. So the wallet to convert, it needs to go to an OTC. Thì như mới đề cập là chúng ta không có thể convert CDO trong cái phí và chúng ta phải convert CDO trong lĩnh vực OTC. The Cloud 2.0 wallet is an ecosystem that links all third-party service providers to use CTOs within our ecosystem. Thì cái dịch vụ Cloud SIM và OTC cho chúng ta có thể sử dụng CTO trên tất cả những cái hệ sinh thái. And the second thing that we need to do is to have all our users, customers, members or partners itself to sign a PDPA contract, which is the Personal Data Privacy Act contract. Ok, thì trước khi Jarvis 2.0 bắt đầu thì chúng ta tất cả thành viên phải ký một cái hợp đồng là PDPA để mà chấp nhận sự cho phép công ty lấy data của khách hàng và cũng như hợp pháp để chúng tôi chia sẻ Cloud SIM. This is to protect all our members so that your information is not able to be used by any of our partners.
Tại vì sau khi ký cái hợp đồng này cũng như là công ty hứa hẹn là không có sử dụng tài liệu cá nhân của mình cho những cái mục đích khác. And the second one is the Jarvis 2.0 subscription contract. Và hợp đồng thứ hai là hợp đồng giữa chúng ta và Jarvis 2.0. So when you is in Jarvis 1.0, you were to actually put in, let's say, 500 USDT, then you will get, let's say, X number of CTOs. But in Jarvis 2.0, you subscribe with 500 USDT, you will get X number of gigabyte of data. Thì hợp đồng Jarvis 2.0 là chúng ta được dùng những cái đồng tiền để vào Jarvis để mà cung cấp dữ liệu data cho khách hàng cũng như tất cả hội viên. The difference between Jarvis 1 and Jarvis 2 is the type of the of model that we're using. In Jarvis 2, it's a subscription model, so that you are using a service from the company. Cái sự khác biệt là hồi đó mình vào Jarvis như là đầu tư, nhưng bây giờ mình vào Jarvis 2.0 như là một hợp đồng đăng ký sử dụng dữ liệu với những công ty điện thoại. We talk a lot about merchant program. So the third kind of contract is the partner program contract. Thì hai cái hợp đồng là một cái hợp đồng là dữ liệu dữ liệu cá nhân và hợp đồng với công ty mình trở thành partner. To become a partner, you need to become a company, a business entity. To become a partner, entity is a company. To become a partner, you need to become a business entity. Thì trở thành một partner coi như là chúng tôi sẽ có một công ty để mà bán dữ liệu. In this way itself, you are able to participate in the merchant program. Với cái cách này thì chúng ta có thể tham dự vào luôn cái chương trình là merchant program, là chương trình thương gia. The merchant program enables partners to earn revenue from transactions being made through our POS system through the merchant. Thì merchant program, chương trình thương gia cho phép chúng ta không chỉ có thể sử dụng những cái service của Jarvis 2.0 mà còn có thể lãnh được quyền lợi là thu được lợi ích khi mà mình có những cái transaction. So, for example, if you were to sign up, let's say a restaurant, and the restaurant itself has our payment system. Okay, anyone that makes a transaction or pay CTO or pay Etherium or pay whatever through the POS itself, okay, you as a partner will get a transaction fee. Giả sử như là khi chúng ta có kết nối hợp tác với một cái đơn vị về nhà hàng đúng không ạ, thì khi chúng ta sử dụng cái đồng tiền CTO vào đó và chúng ta kết nối những đối tác mình sử dụng đồng tiền mà đi mua sắm thì đi tiêu dùng đó, thì chúng ta có được hưởng một cái chiết khấu cũng như là công ty từ đó là một cái phí giao dịch. So in the first launch, okay, the merchant program will be in 30 countries. Tức là trong cái giai đoạn đưa ra mắt cái dự án về chương trình về thương gia này thì công ty đã triển khai lên trên khoảng 30 quốc gia. The 30 countries includes Hong Kong, Taiwan, Singapore, and many other countries. Rất nhiều các quốc gia khác nữa. The reason for these 30 countries is because the countries itself will treats cryptocurrencies as products or commodities.
Okay, they treat it like a product which you can buy and sell. For countries like Malaysia or Indonesia, we would need to get the e-money license or e-wallet license. Và đối với lại chúng tôi phát triển ra những cái quốc gia này bởi vì là những quốc gia này là có những cái thời gian mà họ kinh nghiệm sử dụng thiết bị điện tử là một cái sản phẩm để có thể trong một quy định về thanh toán, và hơn nữa thì chúng tôi cũng có làm một cái giấy phép về cái phí điện tử wallet. We are actively getting the licenses with our partners. If we are working with existing license holders to actually come up with our merchant program. Và ngoài ra thì để có thể làm một tác hóa được những cái chương trình về trung gian của chúng tôi cũng cần tiến hành làm một số các cái thủ tục pháp lý để có thể là được hoạt động một cách thuận lợi trong tất cả các sinh thái của chúng tôi. So one of the things that we are going to do is also to launch our sales and service center in all the 150 countries together with our partners. We will launch our sales and service center for Cloud SIM with our partners in their respective countries, which is 150 countries. Và mỗi quốc gia thì chúng tôi sẽ có mở ra một cái tiệm rất là về trung tâm về chăm sóc khách hàng cũng như là bán những cái thẻ SIM ấy. Thì hiện tại thì chúng tôi phát hành đến khoảng 150 quốc gia. This service centers itself is a place for members to purchase the cloud SIMs and also to actually get the cloud prepaid card and other kind of products that Cloud 2.0 provides. Và cái trung tâm dịch vụ và tiêu thụ bán hàng, điểm bán hàng này thì với mục tiêu là phục vụ cho tất cả thành viên của Cloud có thể đến để mua những sản phẩm của công ty là về thẻ SIM rồi tất cả những cái hạng mục trong cái sản phẩm của Cloud. So in this way itself, by doing so, Cloud 2.0 is a global wallet with an ecosystem which is no different than Google or Yahoo. Okay, and we are able to keep our affiliate model. Okay, we are not an MLM. It's because now all the members are subscribing to Jarvis 2.0 as a service. Và với cái mô hình kinh doanh như này thì chúng tôi không phải là công ty MLM mà tất cả các đơn vị khi mà đồng hành và trở thành đối tác như là những người tiêu dùng sản phẩm của tôi thì quý vị sử dụng những sản phẩm của Jarvis 2.0 đầu tiên là chúng ta đăng ký tham gia hoạt động hàng tháng để có thể là được sử dụng tất cả những cái tiện ích này và có thể chia sẻ những quyền lợi với những người bạn, những nhà đầu tư của mình. We as a Cloud 2.0 have been moving very quickly. We have grown tremendously over the last 6 months. Trong quá trình đó thì tôi đã phát triển cái công nghệ này trong vòng 6 tháng thôi và đã đạt tốc độ phát triển nhanh đến như vậy. To continue on, we need to be legal in everywhere we are. Để tiếp tục có thể là bắt đầu cũng như là duy trì được cái công nghệ, cái dự án này thì chúng tôi buộc phải tiến hành làm một số thủ tục để công ty chúng tôi hợp pháp hóa và được công nhận trên toàn cầu. That is why we are doing all these changes to ensure that our members, partners are legally able to go out and do this business legally. Và đó là lý do tại sao mà trong thời gian vừa qua thì chúng tôi trong quá trình phát triển của công ty chúng tôi có những cái thời gian mà công ty có một chút vấn đề đấy là cái giúp cho chúng tôi có thể được đảm bảo rằng là tất cả thành viên khi đồng hành cùng với chúng tôi được có thể làm việc hợp pháp một cách hợp pháp hóa. For any company that is trying to make a change in
the current system, they all are faced with hurdles or problems. Các công ty hiện tại trên trường họ cũng khi tham gia vào hoạt động trong lĩnh vực này về tiền nước số thì cũng có những cái vấn đề khó khăn nhất định. You can see Uber has 433 lawsuits in 2017. Grab has a lawsuit for anti-competition. Airbnb has a lawsuit. Facebook has many lawsuits. All these are very big companies, okay? But before they are big, on their way they face the same problem as us. Thì tại vì chúng ta đã thay đổi một nền kinh tế mới, cũng như là những công ty lớn như Uber, Grab và Facebook, thì họ muốn thay đổi một cái cách mới, thì họ đã gặp rất là nhiều complaint, rất là nhiều tố cáo và rất là nhiều sự không hợp pháp hóa, và họ cần phải sửa đổi để mà hợp pháp hóa, để mà đi kinh doanh. Like all these companies, all these big companies, Cloud itself, we are working with our lawyers to make ourselves legal. Cho nên là chúng tôi cũng đã làm việc trực tiếp với tất cả những đơn vị để làm luật, ban hành luật để làm sao thì cái công ty của chúng ta có cái bước tiến vững chắc nhất. So I would like to end my talk by saying two things. Stay focused, stay strong. Those that are with us, I can only say we will go into greater heights. Cloud 2.0 is not a simple company because we have a very big vision. Our vision is to connect everyone in Southeast Asia to be able to use the Cloud 2.0 wallet in over 20 merchants. And through our Cloud SIM itself, we will become the largest community in Southeast Asia. Thì được kết thúc bài chia sẻ thì tôi xin tất cả anh chị em, tất cả member tập trung và bắt đầu phát triển Cloud 2.0, tại vì khi mà chúng ta thành công thì chúng ta có thể trở thành một công ty về thông tin lớn nhất Đông Nam Á, và sẽ một ngày nào đó trong 100 triệu member thì có thể là lớn nhất thế giới, một công ty vĩ đại. I said before, and I keep saying this. Okay, it doesn't matter what is the price of the CTO. Okay, we would acknowledge one CTO will be equal to one share. Okay, in 3 years' time, when our company is the largest entity in Southeast Asia. Tôi rất nhiều khi và không bao giờ nói về giá cả của CTO, nhưng các anh chị phải biết một CTO là như là một cổ phiếu của công ty chúng tôi. Khi mà chúng tôi đã thành công trở thành công ty viễn thông lớn nhất thế giới, lớn nhất Đông Nam Á, thì mỗi anh chị em có một CTO là có một cổ phiếu của công ty. Okay, so open to the floor for questions. So bây giờ là Ronald cũng có thể đáp nhận một vài câu hỏi. Thì leader có câu hỏi thì hai câu hỏi để hỏi cho anh Ronald. Dạ vâng ạ, không biết là có quý vị nào ngồi phía bên dưới có muốn đặt câu hỏi với leader không? So we will only answer 2 questions. Dạ vâng ạ, tổ chức sẽ dành cho 2 câu hỏi dành cho quý vị ngồi dưới đây. Không biết là có vị leader, vị khách hàng nào muốn đặt câu hỏi không ạ? Dạ vâng, xin mời quý ban tổ chức, chúng ta sẽ đưa mic tới quý vị muốn đặt câu hỏi ạ. So, hello, Ronald, Mr. Ronald. My name is Tom. Hello. Which you already in Kuala Lumpur.
So now I have a lot of friends from the central Vietnam come to Hanoi to enjoy, but we really still not really happy because you have problem with yourself. So I will ask you this question, but for all the people sit down with you. So we want to know exactly the timing when we can change from CTO to OTC. It means like we want to change to the like money BTC or Etherium. Exactly. Yes. Okay. The OTC itself, we are actively trying to fix the problem. As you know that on the day of the launch of the OTC about a week and a half ago, we have been actively being attacked by other people, either members or either competitors. Okay, we have been trying to solve this problem, and now we have. So the first trade has been done since yesterday. Okay. If there is any problem signing up to the OTC itself, please do let us know. The OTC is now open. You can try to register for it and start to place your order to buy Bitcoin, BTC, using your CTOs. The CTO wallet itself, okay, will be enabled, okay, for placing an order, hopefully before the end of the week or so, next week. I mean, so we are trying to actually add all of these things in first. But now, at least we can ensure that you are able to buy BTCs using your CTOs. You mean we already have the order? We can buy BTC with OTC? Yes. I believe that there are already orders being handled, okay, by the Ribbons operations team. We have already handed over the operations to the Ribbons team to actually do this. We will actually work closely hand in hand with the Ribbons team to actually ensure that all the pending orders are actually handled. Okay, thì OTC đã được bắt đầu sử dụng ngày hôm qua, đã thử nghiệm và đã thành công với tất cả nhân viên của công ty đã thử một cách là dùng CTO để mà mua BTC, để mà mua Bitcoin. Thì đó là cách đầu tiên mình có thể đổi CTO qua Bitcoin. Sau tuần tới thì chúng ta có thể làm thêm một thao tác nữa là đặt lệnh CTO để mà bán CTO thành Bitcoin, là mình đặt lệnh. Nhưng mà bây giờ là công ty đặt lệnh ra Bitcoin để chúng ta dùng CTO mua những cái Bitcoin mà công ty đã đặt lệnh ra. So we can go to the app and go to the sell order. Right? Buy. You're buying BTC with your CTOs. So we click buy. Yes. Right now, Yeah. which day? Right now, I want to know exactly the day because I want to inform with all my downline. You can do it now already. you can do it now. Okay, thank you. Let your hand, please. We can do it right now. Ok, thì công ty mới xong thì chúng ta có thể đi nghiên cứu vào cái chỗ buy Bitcoin, buy order, là mình có thể sử dụng CTO để mà mua Bitcoin. Ok, còn câu hỏi nào không? Câu hỏi. Buy Bitcoin with CTO. Yeah. Buy Bitcoin with CTO, so we go to the buy order. Yeah. We have released the buy and the sell document, which you can read through. There is also videos coming out to teach everyone how to actually sign up, how to actually do the buy order, and also to do a sell order as well. So the videos will be out hopefully within these few days.
The Chinese videos are already out. Okay, so we're just coming up with the English version of the videos. But the tutorial itself is already out. We already sent it through the cloud chat, so it can be downloaded from there. Thì trên cloud chat đã có video hướng dẫn chúng ta làm sao mua Bitcoin bằng CTO, đã hoàn thành video bằng tiếng Trung. Chuẩn bị vài ngày nữa sẽ có video dạy chúng ta làm sao mua Bitcoin bằng CTO bằng tiếng Anh. Ok, câu hỏi thứ hai, câu hỏi cuối cùng. Second question. Xin chào tất cả mọi người. Cho hỏi một câu, em thì liên quan đến đầu tư và hiện tại CTO cũng rất nhiều. Vừa rồi cần vượt CTO nhưng mà mọi người bảo là đang update phần mềm để nâng cấp. Thì xin trả lời cho câu hỏi là thời gian bao lâu thì có thể cần vượt CTO sang tiền và có thể giao dịch những đồng tiền khác từ Bitcoin. Mới giải đáp rồi không, ví dụ như bây giờ tôi muốn chuyển từ CTO sang để tôi mua ETH thì muốn được không ngay bây giờ? When can we So come again? I cannot hear you. So the second question also, when can we convert CTO to ETH? For OTC itself, once we make sure that the Bitcoin is stable, we will add in Etherium, Litecoin, EOS, and the rest of it. So there will be over 12 kind of currencies able for you to use your CTOs to buy. Okay, but that is not the most important thing. The most important thing is the OTC itself. If you go through the KYC process, you can actually use a fiat conversion, which means that you are able to use your CTOs to change to fiat itself. Fiat, you mean US dollar or all kind of currency? Only US dollar at the moment, because that's what the license covers. Ok, thì đổi CTO qua ETH thì phải chờ tới khi nào mà CTO đổi qua Bitcoin ổn định, xong công ty sẽ thêm 12 loại crypto vào OTC, đương nhiên bao gồm ETH và USD và tất cả những cái đồng coin như EOS. Rồi chúng tôi cũng sẽ ra mắt CTO đổi qua đồng tiền Mỹ qua ngân hàng, thì đó thì phải trải qua KYC, là tức là anh chị em phải nộp ID để trong hệ thống tiêu chuẩn. Xin lỗi, chúng tôi phải chờ bao lâu? Phải chờ bao lâu ạ? Timing. He asking the timing for CTO to ETH. We are trying to ensure that the BTC is working fine first. Then you will add in the rest gradually, a week at a time. A week after at a time. After the BTC is stable, then we will do 1 week at a time to enable all the rest. Sau khi anh chị em đã có thể đổi, bây giờ đã có thể đổi CTO bằng Bitcoin và công ty sẽ quan sát một tuần, sau một tuần đã ổn định rồi thì tiếp tục sẽ ra những cái đồng coin khác. Thì anh đã có thể đổi CTO thành Bitcoin trước, mai mốt mai đổi. Lấy tôi không chơi Bitcoin. Thì anh không chơi thì cũng tạm thời như vậy nha anh. Bây giờ thời gian có hạn thì nhưng mà tôi muốn biết rồi. Okay, so we will we hope that you can get the OTC that work easily for people because they can even don't
understand how to use it right now. Yes, I understand. YouTube on live stream or no? I understand that the OTC now is a bit hard to understand. That's why we actually have the video tutorials. As I said, the Chinese video is already out, and a lot of orders are coming through from the Chinese side. The English versions of the video itself, we are doing the same thing as well. It will come out in these few days. So that everyone will understand how to use it. We would also pass the titleless videos to the rest of the leaders in, like for example, in Vietnam, in Indonesia, in the rest of the other world, other countries, which needs their own local translation. The tutorial for the how to place an order, how to register, and all of those is already available in Cloud Chat itself, but it's in English and Chinese. Of course, all this can be downloaded and converted into own respective language, like Vietnamese, so that everyone can look at it and understand how to use it. Ok, thì cũng như anh Long luôn là nói lên một lần nữa là trong Cloud Chat sẽ tiếp tục có nhiều video để chúng ta làm sao sử dụng OTC để mà thanh toán CPO. Ok, thì tiếp theo chương trình. Ok, thank you Ronald. So we hope that we can get all the things very soon to you. Dạ vâng ạ, vì thời gian có hạn nên ông Ronald AAI không thể trả lời hết tất cả các câu hỏi của các quý vị khách hàng, và cũng rất là tiếcในngày hôm nay mà ông Ronald AAI không có mặt tại sự kiện ngày hôm nay, và hy vọng rằng là sẽ sớm cải thiện tình hình và ông Ronald AAI sẽ sớm có mặt tại Việt Nam, tại Hà Nội để có thể trực tiếp giải đáp những thắc mắc tới cho quý vị. Kính thưa quý vị, và trước khi chúng ta cùng đến với những phần quan trọng tiếp theo, xin mời quý vị chúng